Hôm nay Chiho tiếp tục có mặt tại Thủy Nguyên, Hải Phòng, bàn giao cho khách hàng con máy CNC CH10 này là công trình, một góc công trình của khách ha, rất là lớn. Thì máy thì đỡ tạm vị trí này để bàn giao. Khi nào mà khách có vị trí đặt cụ thể thì sẽ lắp tại sau ha. Là test tám ha. Đất này